trở lại. Chiều trở mình lặng lẽ, tiếng dế kêu thắt thỏm trước hiên nhà, còn vùi mình vào khói bếp, cho bỏ những ngày rong ruổi đi xa. Hoa khế đầu hồi thơm ngọt, dịu dàng như thể thương yêu. Bát canh cua đồng mẹ nấu, ngẩn ngơ cả lọt khói chiều. Tắm nước giếng khơi mát lạnh, sạch đi hết bụi bên đời. Bon chen lo toan cũng hết, chỉ còn nhẹ nhõm thảnh thơi. Con hóa thành ngày xưa cũ, chân trần đi giữa tuổi thơ. Nằm nghe lũy tre lặng hát, nước sông ru nhịp đôi bờ.